bấm qua chứ. Được rồi thôi. Đây thì đối với cái mâm sau á, thì mình ở đây Thành đã làm cho tất cả cho các đời xe. Thì đây là dùng cho đời AB hoặc là Vision hoặc là SH Mo để sử dụng trên cái mâm này. Cách gá cái mặt, còn cái này thì dùng để sử dụng cho Novo hoặc là da hàng của hãng da đó, thì mình có đi theo những cái trục rời như thế này. Đó, trục rời như thế này. Và cái cách của mình gá như thế này thì mình giới thiệu sơ qua luôn. Đối với cái mâm bánh trước mà nó không dùng đĩa đó, thì ở đây có một cái lỗ là 12 ly bằng với cái trục của cái bánh trước. Thì nếu mà mình sửa cái mâm mà thắng đùm hoặc là không có cái ổ gá của cái giống như cái mâm hồi nãy, thì mình dùng cái trục này mình gắn vào đây. Và cũng dùng một cái, khi mà mình bắt cái mâm này vào thì mình sẽ siết cứng cái này, sẽ chịu giữ lại cái mâm và sát cái mặt này. Bây giờ thì mình sẽ sửa cái mâm của bánh sau của thằng AB. Thì mình dùng cái khớp nối này, thì mình muốn cái khớp nối này mình phải lựa cái khớp nối này làm sao mà để cho nó trùng với lại, đúc cho nó vừa vào cái trục này của cái mâm đó, các bạn thấy không, vừa vào cái trục của mâm. Thì mình gá thằng này lên đúng 4 cái lỗ này. Mình lừa làm sao mà cho cái lợi này nè nó trùng vào trong cái lợi của cái lỗ này. Do cái bánh mâm này mình gắn vô sẵn rồi nên nó thấy hơi nặng tay. Đây mình cầm của cái cục này và định vào cho nó trùng với cái khớp này. Đây cái khớp này, đây nó có một cái khớp nối, ịn vào và siết 4 con ốc này lại. Cái này mình lấy một cái trục có lamia sẵn á, thì khi nào mà các bạn cần tìm được những cái đời xe khác á, thì các bạn chỉ cần làm cái mặt này rời giống như thế này và tháp cái trục lamia khác nào vào đúng kích thước như giống như cái lỗ này. Còn không thôi thì mình đã làm sẵn cái trục này, mình vặn vào đây thì dùng cho sửa cho Novo hoặc là hãng Su của Yamaha hoặc là hãng Su, thì cái trục này mình chỉ cần thay đổi thì nó sẽ thay đổi được vô cái kích thước của cái lỗ này thôi. Đó, mình cũng gá giống như là gá cái bánh trước bằng 4 cái con ốc định vị này là. Đó, mình định vị cái thằng này lại. Và trước khi mình ấy cái này nó lại thì mình dùng cái con mà răng này mình vặn nó vào đây để mình lấy tâm của cái trục này lại thôi, chứ không có gì hết. Để tâm cái này mình cũng tăng cái thằng này cho nó vào. Đó, vặn hết vào và khởi động máy để cho nó tự nó lừa cái tâm, cho nó trùng cái tâm chính xác nhất. Và sau khi mình thấy cái trục này nó không có độ đảo rồi, mình tắt cái máy đi và mình siết cứng 4 cái con ốc này lại giống như hồi nãy cái mâm trước. Đó, bây giờ mình đưa cái mâm vào. Đưa cái mâm mình cần sửa vào. Đó, thì cái mâm cần sửa vào thì nó sẽ tì sát vào cái mặt la lớn này. Rồi mình dùng cái con này mình siết cứng nó lại. Đây, mình siết cứng nó lại.
để mở lên siết thằng này cứng lại. Và mình cũng dùng cái giá này mình gá vào đúng cái điểm tựa để mà mình sửa, để mà mình chịu cái con đội là đó, mình nhét đúng vào cái vị trí này của nó, mình tăng cái này lên chống tâm nó lại. Đây, chống tâm nó lại và mình phá thằng này lại. Mình cũng dùng cái bàn gá hồi nãy, cái bàn kiểm tra của mình nhét vào đúng cái vị trí của mình cần kiểm tra, đẩy cho nó vào sát tới vị trí của mình cần kiểm tra, mình lắp kê cái con ốc này lại. Do cái này cái chi tiết này nó còn mới á, mình mới sơn á, nên nó cái răng của nó chưa được trơn tru, mình vặn bằng tay thì nó hơi khó, mà sau thời gian mình sử dụng á, thì cái răng này nó sẽ nhẹ lại, cái nhẹ lại thì nó sẽ dễ hơn. Do nó còn dính nước sơn á nên nó hơi nặng tí xíu nên mình khó thao tác nó chút xíu thôi. Rồi mình tăng cho nó hết vào. Và mình cũng bấm cái cần khởi động này. Đây, mình cần bấm cái nút kiểm tra. Thì đây là cái mâm này nó sẽ đảo. Mình sẽ tăng cái này vô kiểm tra, tìm cái chỗ nào nó đảo á, thì mình vẫn dùng cái con đội này như hồi nãy đó, mình sửa. Ví dụ như đây mình xác định đây là cái điểm, đây là cái điểm mà nó bị biến dạng, dạt ra đây, đây biến dạng đây, biến dạng đây, thì mình dùng cái con đội hồi nãy đó, mình kê vào vị trí này, lựa cái thằng này, tì đè nó vào đây, giống như nãy mình hướng dẫn, mình tì đè vào đây. Đó, tì đè vào đây. Còn nếu mà nó biến dạng cao lên thì mình sẽ tì đè vào đây. Đây, mình sẽ lựa cái con cỡ nó phải ôm vô trong cái mâm này. Đây. Thu cái con đội ngắn lại, chịu vô cái phần G này. Đó, và mình điều khiển cái cần này, cái chỗ mà mình muốn nó xuống. Đó. Đó, bạn thấy nó xuống không? Đó, thì do hồi nãy mình chưa có chịu cứng cái thằng này nó lại nè, nên nó có cái vị trí nó xoay. Thì trước khi mình muốn sửa thì mình phải tì cho thằng này nó cứng lại. Đó, tì cho thằng này nó cứng lại. Thì mình lựa làm sao mà cho nó ngay cái tâm của mình cần sửa ở đây. Đó. Đó, cái chỗ mà mình cần tì đè nó xuống thì nó sẽ xuống thôi. Để như cái mâm trước hồi nãy của mình sửa, sau khi mình sửa xong thì mình sẽ kiểm tra bằng cái dưỡng này. Rồi thì mình giới thiệu sơ qua cái máy sửa mâm. Thì máy sửa mâm thì nói lại cái này cần bên này gạt qua bên phải thì là nó thu cái con đội, gạt qua bên phải thì nó tăng cái con đội lên, mà mình kéo qua bên trái thì nó sẽ thu cái con đội lại. Sau khi mình sửa xong thì mình cần kiểm tra nó lại, thu cái con đội này trả về vị trí ban đầu, trả về vị trí ban đầu và mình kiểm tra nhấn cái nút này. Thì trong này nó sẽ dùng một cái motor để nó quay cái trục này không. Ở đây là mình hướng dẫn sơ qua, hướng dẫn chi tiết cái máy sửa mâm.